Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay nếu quý vị để ý sẽ thấy là hãy nhìn toàn cảnh đi, Minh Đức và vị khách mời ngày hôm nay của chúng tôi đều có màu xanh. Tại sao lại có màu xanh? Bởi vì chúng tôi cũng rất muốn gợi lại cho quý vị một cái ký ức mà đối với nhiều người bây giờ dùng một cái chữ rất là thời thượng, đó là thanh xuân. Thì thanh xuân của vị khách mời của chúng ta như thế nào, thanh xuân của tôi nữa, một phần như thế nào liên quan đến những năm tháng ấy thì lát nữa đây quý vị sẽ được biết. Và hôm nay Minh Đức rất là vui được trò chuyện cùng một vị khách mời mà cứ nhắc đến chị và những nghệ sĩ trong gia đình chị thì có một cái điều mọi người nhớ đến đầu tiên bên cạnh tài năng không thể phủ nhận của họ, đó là gì? Họ có một cái nụ cười rất tươi, giòn tan, khanh khách. Xin chào đón đến với Sài Gòn by Night ca sĩ, diễn viên, nghệ sĩ cải lương Ngân Quỳnh. Chào em Minh Đức. Vâng, chào Ngân Quỳnh. Người mà chị đang mến mộ, chị xem về em rất là nhiều. Cảm ơn chị. Hôm nay được gặp được em lần đầu tiên rồi đối diện cùng em. Và sau đó Ngân Quỳnh xin kính chào quý vị khán giả. Hôm nay điều đầu tiên lúc mà chị bước vào trong phim trường, ôi một cái vóc dáng, một cái phong cách rất là hoài cổ. Cô ba Sài Gòn phải không? Từ để búi tóc này cho đến áo dài này, cho đến là cái vòng để đeo này, mọi thứ rất là hoài cổ. Chị định mang đến đây câu chuyện gì gắn bó với hình ảnh này? Chị rất thích cái phong cách của cô ba Sài Gòn, nhưng rất tiếc chị không phải là cô ba Sài Gòn mà chị là cô Tư Sài rồi. Dạ rồi. Sở dĩ chị mặc bộ đồ này, chị sanh ra ngay Sài Gòn luôn. Chị còn nhớ rõ là bà ngoại chị dặn mình là người Vĩnh Long. Bất cứ mình sanh ở đâu, khi tụi con làm căn cước tụi con nhớ ghi quyên quán của mình là Vĩnh Long, để người ta còn nhớ tới mình là người Vĩnh Long. Nhưng thật sự chị sanh ra ở Sài Gòn. Điều đầu tiên của chị là chị ấn tượng là lúc năm đó chị 7 tuổi, chị về nhà bà ngoại chị ở. Tại vì mẹ chị là diễn viên của cải lương, mẹ chị đi lưu diễn khắp nơi, không có mang con theo được. Ở với bà ngoại, mới sáng sớm chị bước ra chuẩn bị đi học thì chị thấy xung quanh xóm chị là những người phụ nữ họ đi làm. Họ đi làm công nhân viên chức, lúc đó là ngân hàng nè, chiêu đại viên hàng không nè. Thì họ bước ra đường thì cái điều đầu tiên chị thích là họ mặc một cái chiếc áo dài. Họ bước lên chiếc Vespa, thời đó là Vespa Mini nè, Vespa Spring nè, Gọi là xe con thỏ ấy. Đúng rồi. Trước khi họ đi á thì họ dán áo dài họ lên, họ kẹp trước kia đông vậy nè. Rồi họ lấy cái khăn họ quấn lại, quấn cái tóc lại, tại vì họ sợ tóc bay. Tại vì họ quấn tóc đẹp lắm, xịt keo lên tóc rất là đẹp, bới. Có người thì bới, có người thì uống. Thì họ cột cái khăn về, họ đeo một cái kính, một cái kính râm. Khi họ chạy đi, cái tà áo dài nó phất phới, nhìn nó lịch thiệp. Và khi mỗi buổi chiều chị hay cùng bà ngoại chị bước ra đường Đồng Khởi, bà ngoại chị hay dắt đi chơi lắm, đi ăn kem, đi ăn nhà hàng. Thì chị nhìn hai bên đường phụ nữ bây giờ là người ta mặc áo dài, mặc đầm rất là chỉnh chu. Ngay cả những người buôn bán vỉa hè, những người gánh họ cũng mặc bà ba, họ mặc áo dài, không có đeo khẩu trang. Chị còn nhớ phụ nữ lúc đó nước da rất là ngâm. Họ đi, họ rất là thoải mái, ung dung đi trên đường. Đường phố Sài Gòn bây giờ hết đẹp rồi, là họ sợ nắng. Ngày xưa bây giờ thì vẫn nắng mà. Nắng bây giờ hình như gắt hơn. Thì ra đường họ sợ nắng, sợ cháy da em. Họ cứ mặc đồ khoác vô, rồi mặc đeo khẩu trang vô, cái thấy không còn đẹp nữa. Quần áo có vẻ đẹp hơn, sắc màu hơn, nhưng mà cái đẹp nhất là vẻ mặt thì đã che kín mất rồi. Che kín rồi. Bây giờ chỉ ban đêm thì mới thấy. Chị nói thế thì Đức cũng thấy rất là dễ hiểu về cái việc là một cô bé mới lớn và nhìn thấy những cái hình ảnh mà mình rất là mơ ước lướt vào trong mắt mình. Nhưng nó có một cái điều là mình hơi tò mò. Thực ra là chứ chắc chị đã là người xa lạ với hình ảnh đấy, tại vì chị sinh nhân trong một gia đình nghệ thuật. Xa lạ chứ em. Thời đó chị chưa có biết mẹ chị luôn á. Chị biết là mẹ chị cứ lúc chị nói chị về sống với bà ấy, đúng rồi. Mẹ chị cứ đi hoài, coi như là lâu mẹ chị mới về. Khi mẹ chị về thì mẹ chị vẫn mặc bộ đồ bình thường đi trong nhà. Bà ngoại chị lúc đó là đi ra đường lúc nào cũng là chỉnh chu, xịt keo. Bà ngoại chị điệu lắm. Một tuần là làm tóc 2 lần ngay một cái tiệm trung tâm ngay chợ Sài Gòn luôn. Mặc áo gì thì mang giày nấy. Ông ngoại chị cũng vậy, lịch thiệp lắm. Khi mà ra đường rồi, bởi vì cái ấn tượng của chị ngay đầu tiên lúc còn nhỏ là những người lớn họ mặc đồ rất là đẹp. Vậy thì từ khi nào thì cô bé trong chị mới bắt đầu ý thức được rằng là mình đã sinh ra trong một gia đình nghệ thuật? Lúc bấy giờ là khi bà ngoại chị mất đi, mẹ chị mới rút chị theo đoàn. Vì lúc đó rơi vào trong một cái năm khủng hoảng nhất là năm 80, 82 đó. Là năm đó là ăn độn. Rất là khó khăn. Đúng rồi. Mẹ chị cứ đem gạo lên cho chị ăn, nhưng mà đem lên mấy chục ký gạo thì không lẽ một mình chị ăn, chia sẻ hết tất cả trong gia đình ăn. Mẹ chị thấy bắt gặp là chị ăn độn, khoai mì, mo mà lúc đó mình cũng rất là thích ăn, rồi cảm thấy nó lạ miệng, cảm thấy nó không có gian khổ chút nào hết. Mẹ chị mới là đem chị xuống đoàn để cho chị ăn uống thoải mái.
Nhưng mà không ngờ hình như cái định mệnh, cái máu nghệ thuật nằm trong người mình. Có một hai vai thiếu, vai đầu nhỏ đầu con á, chị nhảy lên chị hát, tự nhiên cái nghề nằm trong người mình. Hát coi như là trúng vai, dính vai liền, là mẹ chị thôi trong đoạn thôi để cho con Hạnh ở lại. Lúc đó chị tên là Hạnh. Thì mẹ chị thấy là chị có khiếu. Từ đó là mẹ chị cho theo đoàn luôn. Kể từ đó chị xa Sài Gòn, không còn ở Sài Gòn nữa. Là lúc đó chị đi ở dưới miền Tây. Và chị nhớ bao nhiêu năm sau đó, bao nhiêu năm thì chị mới bắt đầu quay trở lại Sài Gòn? Khoảng tầm năm 85 là chị trở lại Sài Gòn. Tầm 5 năm đúng không? Đúng rồi, 85, 86. Năm đó là trở về Sài Gòn. Thì lúc đó là Sài Gòn mình lúc là khởi sắc. Bắt đầu mở cửa rồi đấy. Đúng rồi, lúc đó là về Sài Gòn. Chị cảm thấy là trở lại với lại cái ngôi nhà của mình rồi. Trở lại với cái đất Sài Gòn của mình. Không còn muốn đi tỉnh nữa. Mẹ nói thôi giờ tiếp tục đi tỉnh thôi mẹ. Con không muốn con ở Sài Gòn để tiếp tục vừa đi cái nghề của mình, cùng đi vui chơi với bạn bè. Là vui chơi. Đúng là rất là hồn nhiên. Có thể đối với rất nhiều người trẻ bây giờ họ nghe những cái chuyện gì đấy giờ chị nói giống như cái gì đấy rất là xa lạ. Chị kể em nghe lúc mà chị còn nhỏ chị còn nhớ nè. Năm chị có 9 tuổi 10 tuổi thôi. Bây giờ là có thịt heo rất là hiếm, đâu có bày bán ngoài chợ đâu. Tất cả đều vô hợp tác xã hết. Mỗi một sáng chị cầm cuốn sổ, chị phải sắp hàng dài thiệt là dài luôn để chờ mua miếng thịt heo nào mà ngon nhất. Đi mà trễ là mua nhầm cái miếng thịt bụng mỡ không đó. Thì phải đứng phải sắp hàng chờ cho tới khi mua miếng thịt heo. Đâu khoảng nhà chị thì cũng tầm 5-6 nhân khẩu vậy đó, phải mua được 1 ki về là phải bỏ là ăn mấy ngày đó. Rồi đi mua đường, mua bột ngọt, mua bột giặt gì cũng phải tới cửa hàng nhu yếu phẩm mà đứng sắp hàng đó. Rồi mua than đá về nữa chứ. Thời kỳ đó là phải mua than đá về nặng mà lúc thích lắm. Đúng, trẻ con thích đó. Bẩn và đen thùi lùi á. Thậm chí nhiều khi ở xóm chị là kêu ra nắng xong bắt đầu rồi chơi trét đầy mặt luôn, rồi rượt nhau chạy vòng. Lúc đó gian khổ nhưng mà tại vì mình còn nhỏ, mình cảm thấy cái điều đó là thú vị. Mà có cái đặc biệt em biết không, lúc cúp điện hoài, cúp điện liên tục luôn. Mà một lần cúp điện thằng nguyên cả xóm lôi ra ngồi bắt đầu kể chuyện đông chuyện tây. Con nít thì chạy khắp nơi để mà chơi, người lớn thì ngồi kể chuyện xưa, cứ quạt sạch vậy đó. Mà khi mà điện vừa sáng lên cái là nguyên một cái xóm chị còn nhớ nha, có điện rồi. Đúng. Trở lại cái giai đoạn mà như chị nói là chị quay trở lại Sài Gòn để lúc ấy để thực sự là đúng nghĩa là theo đuổi cái đam mê của mình. Trong gia đình của chị có 2 nghệ sĩ rất là nổi bật trong nghệ thuật cải lương là chị Thanh Hằng và chị Thanh Ngân. Lúc chị về Sài Gòn là lúc đó chị 19 tuổi. 19 tuổi thì chị Thanh Hằng được 24 tuổi. Thì chị Thanh Hằng á, là đi hát cái tỉnh. Chị Hằng đang hát đầu chính, hát rất là nổi tiếng ở dưới miền Tây. Thanh Ngân lúc đó còn bé, còn đang đi học. Cái kỷ niệm đối với chị là về Sài Gòn lúc đó sâu sắc. Là lúc bấy giờ á, là ở Sài Gòn đang nổi lên một cái phong trào ca nhạc, tụ điểm ca nhạc hầu như là chị Bảo Yến, chị Nhã Phương, chị Cẩm Dân, chị Trang Kim Yến, chị Lan Ngọc. Tụi chị rất là mê ca nhạc. Mà lúc đó mỗi một tuần là để dành tiền nha, đi xem ca nhạc là tụ điểm Phú Nhuận nè, tụ điểm quận 10 nè, tụ điểm Tao Đàn nè. Rồi ngoài ra đó là còn để dành tiền đi xem cà phê Hoàng Gia ngay đường Phù Đổng đó, hát những bài nhạc quốc tế, We Are The World hoặc là Say You Say Me hoặc là Careless Whisper. Những cái bài rồi mê kinh khủng lắm. Làm đã khoảng chừng 1 tháng trời để dành tiền là hùng tiền nhau đi uống cà phê Maxim ngay đường Đồng Khởi. Khổ thì khổ, nhưng mà cái người dân Sài Gòn đặc biệt như thế này. Lúc đó đi chơi rủ nhau là bạn bè, không có cái vụ mà xe là bữa nay có tiền là ê đi ăn mì không. Ngay đường Lý Tự Trọng đó là có một cái xe mì Long Phụng rất là ngon, là một đứa ăn 2 tô trả tiền. Thì tuần sau là có một cái người bạn nào đó cũng có tiền, thôi đi ăn chè nha. Rồi đi ăn chè Bùi Thị Xuân, rồi đi uống nước mía đường Cách Mạng Tháng 8 đó. Mấy cái tụ điểm chỗ đó nước mía rất là ngon. Sau này nhà chị là bán chè, nhà chị bán chè chè nhà thờ đó. Anh Định Văn ngày xưa là hay qua ăn chè nhà chị lắm. Lâu lâu cũng có những cái bộ phim hay, ví dụ như Xổ số 82, tụi chị hay rủ nhau đi coi. Có điều đặc biệt em kỷ niệm cái gì em biết không? Bến Bạch Đằng. Thời bấy giờ là trai gái á, những cặp tình nhân á hay hẹn với nhau ngay cái bến Bạch Đằng, đèn rất là sáng, rất là trong sáng. Lúc đó chị á ham chơi lắm, ham vui, chưa có bồ. Chị với lại mấy cô hàng xóm rủ nhau ra bến Bạch Đằng để mình coi tình. Mấy cặp tình nhân người ta hẹn hò. Em coi nó xấu hổ chưa? Đứng gốc cây mà đi xe mini, đứng vòng. Cái thấy cái cặp đó gần hôn với nhau là đứng nhịn. Họ vừa hôn nhau cái họ phát hiện ra, phát hiện mình đang rình, quảng hồn la chạy. Chạy mà bằng cái xe mini em biết chạy chậm gần chết, mà cứ chạy vừa mắc cười mà vừa xấu hổ đó.
không có bồ mà đi coi rình người ta hẹn hò. Một cô gái mà 19, 20 tuổi vẫn còn hồn nhiên vô tư như thế. Vậy thì chị có nhớ khi nào bắt đầu yêu, bắt đầu biết yêu? Chị biết yêu năm chị 16 tuổi. Cái tình yêu gọi là mới lớn. Nhưng mà chị rất là sợ mẹ chị. Mẹ chị rất là nghiêm khắc. Mẹ nói là không có được con gái á. Đầu tiên là con đang, lúc đó chị hát cải lương cho rất là tương lai. Không còn hát với tỉnh nữa thì chị lên Sài Gòn. Lúc bấy giờ là chị tham gia cho đoàn Trung Hiếu, phòng công tác chính trị BX15 của Bộ Nội vụ. Bình thường thì tụi chị lãnh lương tháng. Thời đó là lãnh lương bao nhiêu ăn hết bấy nhiêu. Mà thời kỳ đó là đồ ăn rẻ lắm. Thức ăn, thức uống rẻ, đâu có trà sữa, cà phê như bây giờ nhiều đâu. Lúc đó cái thức ăn mà của tụi chị đi ăn chơi chính là gì biết không? Chè. Chè đúng rồi. Chè là đúng rồi, đặc trưng của văn minh ăn vặt Sài Gòn. Đúng, chè với mì gõ với lại xôi. Người ta đi xe những cái phương tiện gọi là xe máy á. Chị thì chị lại đi xe đạp. Thì chị về chị nói mẹ buồn quá, con hát đầu chánh mà tự nhiên con đi về á, con đi chiếc xe đạp mà chiếc xe đạp con á đạp được vài cái có rớt cái dè lại. Rớt cái dè lại tự nhiên xấu hổ quá. Kỳ quá mẹ, con muốn đi xe Honda quá mẹ. Vì xe Honda rất là mắc tiền. Thì chị mới xin mấy chú ở trong bộ công an á. Chị nói chú ơi, chú cho con mua chiếc xe quá giá đi. Thì chú nói mày chưa đủ tiêu chuẩn. Cái xe quá giá này là những người mà người ta có biên chế, còn con là người hợp đồng, sao con mua được. Giờ chú không cho con mua, con xin đoàn con nghỉ. Lúc đó mẹ chị là ký hợp đồng cho đoàn Sông Hương. Đoàn Sông Hương ngoài Quế á thì cái lương gấp 10 lần ở trong đây. Thì mẹ nói bây giờ nè, ra ngoài Quế biểu diễn đi. Mẹ ký hợp đồng cao lắm, ra ngoài đi chừng nửa năm hoặc năm kiếm tiền về mua chiếc xe máy cho con đi chạy xô. Chị nghe cũng hợp lý, chị nghe lời mẹ chứ thôi cũng được. Rồi chị báo với mấy chú, rồi chị nghỉ. 2 giờ khuya mấy chú tới nhà chị, mấy chú nói con ơi con đừng nghĩ nữa, chú nhường cái tiêu chuẩn của chú lại. Tại vì chú mê lắm. Tại lúc đó mấy giờ là chị hát cải lương hay lắm. Chú nhường cái tiêu chuẩn của chú, mua xe Honda lại cho mày, mày ở lại mày hát đi, rồi mai mốt sau này là kiếm tiền rồi trả lại cho chú không được. Chú ơi trễ rồi, con ký hợp đồng rồi, mai còn đi ra Quế rồi. Đó là định mệnh chị phải rời xa Sài Gòn từ đó. Chị nghĩ cái gì cũng có định mệnh, không ai biết trước được những gì xảy ra. Gia đình của mình là truyền thống cải lương, cực chẳng đã không có hơi thì mới chuyển qua kịch. Thời kỳ đó cải lương đang thịnh hành thì chị cũng nghe lời mẹ đi ra miền Trung. Thì cái định mệnh đi ra miền Trung là gặp ông xã chị đó. Có khi nào, có một lúc nào đấy trong cuộc đời chị thử nhớ lại những cái ngày tháng đó, có bao giờ chị thử tưởng tượng nếu mình làm cái này mà không làm cái kia thì cuộc đời mình nó đi về đâu không? Có. Chị nói nếu như chị nghe lời mẹ thì tương lai của chị nó sẽ sáng sủa hơn. Trước đó là chị Thanh Hằng ở dưới miền Tây, tên tuổi chị Thanh Hằng rất là lớn. Nhưng khi chị bước lên thành phố, nhiều cái trắc trở lắm. Chị Thanh Hằng chị nhiều khi muốn bỏ thành phố để chạy về miền Tây lại. Thì chị hai chị lên thành phố rồi, chị hai chị rất muộn tuổi. Bước lên thành phố, chị hai chị tìm mọi cách phấn đấu bằng sức lực của mình, bằng tài năng của mình. Thì Tổ Thương và chị hai chị nổi tiếng lên bằng cái con đường của chị hai chị. Ngay cả Thanh Ngân cũng vậy. Khi đang đi ngoài miền Trung của chị thì Thanh Ngân nói chị ơi, năm nay về em phải thi Trần Hữu Trang thôi, chứ giờ không lẽ đi suốt đời mình cứ đi lang thang, đi tỉnh này tỉnh nọ hoài, riết tên tuổi mình nó xuống. Lúc đó chị đang mang bầu, chị nói bây giờ em hát giùm cho chị đi, chừng nào chị sanh em bé xong rồi em hãy về thành phố. Thì Thanh Ngân mới nói vậy là không, em phải về dự giải Trần Hữu Trang năm nay, chứ nếu không em sẽ không còn cơ hội nữa. Năm đó Thanh Ngân về dự giải Trần Hữu Trang, Thanh Ngân đoạt giải Trần Hữu Trang luôn. Lúc đó chị vẫn còn lang thang ở ngoài Quế 11 năm, vừa sanh con vừa lập gia đình. Chị có một cái hạnh phúc rất là viên mãn. Nhưng sau cái hạnh phúc đó, chị lại nhìn lại chính mình, tại sao mình lại bỏ đi một cái khoảng thời gian rất là dài, bỏ đi một cái sự nghiệp, trong khi nhà mẹ chị đang mong mỏi, và ngay chính bản thân chị cũng chạnh lòng. Miệng thì nói ôi thôi, tôi rất là vui với cái gia đình của tôi, nhưng trong lòng buồn, thật là buồn. Từ khi nào thì chị cảm thấy là mình cần phải quay trở lại Sài Gòn? Khi mà ở Huế chị hoạt động cải lương đó, cho đến một năm cải lương bị tê liệt, không còn hoạt động được nữa. Con thì nhỏ, đường về Sài Gòn rất là xa. Chị bỏ Sài Gòn rất là lâu rồi, mình về mình không biết có hòa nhập được hay không. Thì lúc bấy giờ chị chuyển qua ca nhạc, chị đi vào những cái vũ trường, những cái quán bar ở ngay Huế chị hát. Chuyển qua một cái bước ngoặt cũng rất là vui, cũng thành công. Nhưng mà trong cái thành công nó chỉ là nhỏ nhoi thôi. Chị để đủ kiếm tiền để trang trải cho gia đình. Rồi một ngày nọ chị tự nhiên chị bồng con, chị nhìn lên cái nhà mình đang ở, cái nhà rất là cũ kỹ. Thì chị nghĩ thôi, chẳng lẽ một ngày mình cứ đi hát, mình kiếm tiền để đi chợ thôi sao? Mình còn phải phát triển, đem con về Sài Gòn để cho con nó học. Mình phải kiếm tiền thật nhiều để mình lo tương lai cho con.
mình phải xây một cái nhà cho nó hoàn chỉnh, mình phải tìm một con đường nào đó phải nổi tiếng, chứ không thể nào mà như thế này hoài. Chị mới quyết định là về Sài Gòn sau 10 năm để tạo nên một sự nghiệp mới cho mình. Đấy, tức là 10 năm, và rõ ràng 10 năm đấy thì nó đã thay đổi rất nhiều. Cách đây 16 năm, lúc mà Đức mới vào Sài Gòn làm việc thì chắc chị cũng nhớ cái thời đó, khoảng đầu những năm 2000 thì buổi tối thì rất là dễ gặp các nghệ sĩ hay tụ tập. Hồi đấy Minh Đức có hay ngồi nói chuyện với những ca sĩ như là anh Minh Thuận này, ca sĩ Thanh Thảo này, Phương Thanh, một số các ca sĩ khác. Đúng rồi. Đó thì hồi đấy mọi người hay nhắc đến chị. Thực lộ Đức không biết chị. Sau khi chị đi khỏi rồi, đó thì chị đi hát, chị đi chạy show đâu đó thì mình cũng tò mò, vì trong cả nhóm chỉ có một mình chị là người mình không biết thôi. Minh Đức nhớ hồi đấy anh Thuận có nói là cô này hát hay lắm, giọng rất là lạ, rất là hay, tên là Ngân Quỳnh. Thì lúc đấy mình mới biết là có một cô ca sĩ tên là Ngân Quỳnh. Thì sau này mình đi có xem chị đóng trong cái tuồng cải lương của anh Minh Thuận sản xuất, là cái Lan và Điệp, thì mình cũng bất ngờ, hóa ra chính là cái chị ngày xưa ngồi ở cái quán đấy với mình, mà hóa ra bà này đa năng ghê. Lúc ấy chưa biết là chị hát được cải lương nữa cơ. Chị đã trở về Sài Gòn và hòa nhập vào cái đời sống ca nhạc khi mà nó đã rất là khác. Lúc đó chị cũng ngại lắm, đi về Sài Gòn là nó rộng lớn, nó bao la quá. Đầu tiên chị nói để đi kiếm tiền cái đã, rồi mình phải tự tin lên, mình phải tự tin rằng mình có một cái khả năng. Về Sài Gòn là chị hai của chị đi dắt hát mấy cái thập kỷ trước rồi đã. Chị gặp anh Minh Thuận trong cái chương trình ca nhạc thập kỷ ở Thảo Cầm Viên. Cái điều mà anh Thuận anh ấn tượng của chị là khi anh Thuận anh bước vô sân khấu thì anh hỏi là ai sắp tới ai hát vậy, để tôi xin người đó để tôi lên hát trước. Thì cái người bầu show nói thôi cứ lên hát đi, còn mấy người này họ hát lót, họ muốn hát giờ nào cũng được. Anh Thuận nói không được, để tôi hỏi người ta một tiếng đi rồi tôi mới lên hát sau. Đó bà Ngân Quỳnh đó, hỏi bà đi. Thì anh Thuận lại hỏi Quỳnh em có kẹt không, em nhường cho anh hát trước nha. Anh hát trước đi, em hát sau cũng được. Sau khi anh Thuận hát xong, anh Thuận mới đi ra ngoài cổng. Thì trên đường đi ra cổng anh Thuận nghe chị hát, thì lập tức chị không ngờ là anh Thuận là một ca sĩ có tâm nó như vậy. Cái điều mà chị nhường cho anh Thuận không gì, nhưng mà anh Thuận anh nghĩ là đầu tiên gặp Ngân Quỳnh là một người rất là lịch sự, dễ thương. Và sau khi bước ra ngoài cổng thì anh Thuận nghe được cái giọng hát của chị, và anh Thuận muốn giúp đỡ chị để chị đi hát kiếm nhiều tụ điểm khác nhiều hơn. Ngay cái hành động của anh Thuận đầu tiên là một cái điều đó chị ấn tượng nhất trong đầu, là mình là một nghệ sĩ. Sau này chị đi hát nhiều show, chị cũng bắt chước y như của anh Thuận vậy đó, giới thiệu cho các bạn ca sĩ cũng như diễn viên mà người ta có tài năng nhưng người ta chưa có chỗ đứng thì mình sẽ tiếp tục giới thiệu người ta. Đó là một cái đáp đền tiếp nối. Không chỉ có chị Ngân Quỳnh đâu, nhiều ca sĩ khác cũng nhớ về anh Thuận, đúng là một người như vậy. Với đàn em chẳng hạn, gần đây nhất mình được nghe chị Phương Thanh tâm sự trong nước mắt luôn. Chị nhớ là những cái ngày tháng mà đã được anh Thuận anh ấy dìu dắt như thế. Đúng thì rồi. Có thể là chị Ngân Quỳnh cũng đã qua những tháng ngày như vậy, và chúng ta nhớ đến một nghệ sĩ tài năng và dễ thương lắm. Anh Thuận dễ thương vô cùng. Bây giờ đang nói chuyện về hát thì hát một bài thôi. Chúng ta sẽ nghe sau đây tiếng hát của ca sĩ Ngân Quỳnh. Nhắc tới Sài Gòn chị mới nhớ thời bấy giờ á, là đi xem tụ điểm, là đi coi mấy cái tụ điểm, là chị Lan Ngọc hát cái bài Sài Gòn mùa xuân này nó hay cực kỳ. Rồi, chị Lan Ngọc hát hay tuyệt vời luôn. Sau rất hay. Trong đầu chị cứ nhớ hoài giọng của chị Lan Ngọc. Mà hôm nay á thì lại cái chủ đề là Sài Gòn ban ai nữa. Hát cái bài này đúng chủ đề hơn để nhớ về giọng ca của chị Lan Ngọc. Sài Gòn mùa xuân còn thoáng lá vàng bay, có mùa thu nào đang ở lại. Mặt đường bình yên nằm ngoan như con suối, kết hoa vàng cho lộng lẫy đời. Ngọn gió rung cành khi chiều chưa hết nắng, đường phố em về tóc cùng hoa quyến luyến, trời lá khoe
cành khi chiều chưa hết nắng, đường phố em về tóc cùng hoa quyến luyến, chồi lá khoe bồng cho đời biết tên. Mùa xuân thay lá hoa đông để cho chim hót chuyện tình. Mùa xuân thay lá hoa đông để cho chim hót chuyện tình. Mùa xuân. Một giọng hát mà đúng là nếu mà chị không đi làm ca sĩ thì quả là tiếc vô cùng. Minh Đức có xem chị ở trong mấy chương trình trên truyền hình và cũng rất là ấn tượng. Cái giọng có gì đến nó rất là gai góc và hát rất là đời. Cái hay nhất ấy là nó không bị giống kiểu diễn viên cải lương chuyển sang hát là ca nhạc. Đối với nhiều khán giả thì cái nhắc cái ca sĩ Ngân Quỳnh thì nhiều người rất là quen và mọi người đấy là quen, đấy là cái giống như là nghề chính của chị vậy. Thế nhưng mà chúng ta đã nói một cái duyên rồi liên quan đến anh Minh Thuận, một trong những cái duyên chị gặp trong cuộc đời. Thế nhưng mà rõ ràng sau này mọi người sẽ thấy là chị đóng phim này, đóng kịch này, đấy, rồi diễn tuồng cải lương rất là nhiều. Thì cái duyên nào đưa chị quay trở lại với cái lĩnh vực mà trước đây là chị đã bỏ qua? Chị đi hát ở trong Đầm Sen thì gặp được cậu em là bây giờ là cố nghệ sĩ Thanh Phương. Thành Phương. Thanh Phương thì lúc đó Thanh Phương hát hay lắm. Thanh Phương là cũng ca sĩ trẻ. Thì Thanh Phương nói Chị Quỳnh, em sắp bây giờ em học bên sáng tác, diễn xuất xong rồi bây giờ em học sáng tác. Sắp tới em có một cái kịch bản phim rất là hay thì chị đi đóng với em không? Đi đi, chị cũng thích đóng phim lắm. Thích là nói vậy thôi nhưng thật sự casting lần nào cũng bị trượt hết trơn á. Chị không có duyên, chị cũng nghĩ là thôi mình cứ vậy. Thì bẵng thời gian tự nhiên nghe Thanh Phương điện lại, Chị Quỳnh ơi, sáng mai chị rảnh không? Đến quán cà phê trên Hồ Con Rùa gặp đạo diễn. Em đã đề xuất chị lên một cái vai này rất là hay mà hợp với chị luôn. Vai một cái người này là người bầu xô mà lại thích ca sĩ trẻ. Có nghĩa là lăng xê ca sĩ trẻ của mình mà lại làm dụng vì cái gọi là muốn lăng xê thì phải là cặp với cô ta. Cô ta thì là máy bay bà già, còn kia là phi công trẻ. Lúc đó là chị nhận liền, nhưng mà lên với nó có casting chị sợ lắm. Nó không sao, anh Liêm đây, em nói với anh Liêm luôn. Thì anh Đinh Đức Liêm, anh nói chứ Thế Ngân Quỳnh sợ casting à, thôi anh cho anh vào vai luôn, là có gì là thì anh chỉ cho em. Thì đó là lần đầu tiên thì chị Ngân Quỳnh đi đóng phim. Trong cái cuộc đời của chị là khi bước vào nghề chị rất là may mắn là được nhiều người thương và người ta nâng đỡ cho mình. Cái điều đó là chị rất là biết ơn đến những người họ đưa mình vào nghề, cũng giống như là nghệ sĩ Thanh Phương. Bên ca nhạc thì là anh Minh Thuận. Tức là có những cái duyên nó rất là lạ lùng. Và hôm nay chị ngồi đây và chị kể lại tất cả những cái câu chuyện đấy, và lúc nào cũng thường trực trên mặt chị là nụ cười rất là tươi. Có thể sau những cái chuyên như vậy, sau những kỳ vọng như thế trong nghề nghiệp thì đến bây giờ chị có cảm thấy thực sự hài lòng với những gì mình đang có? Chị rất là hài lòng và chị yêu cái mảnh đất Sài Gòn này. Chị đã hài lòng và chị cảm thấy rất là yêu mến cái mảnh đất Sài Gòn này. Gần đây đấy, mọi người thấy chị Quỳnh xuất hiện trên truyền hình rất là nhiều. Không biết là bên ngoài chắc có đắt xô. Ở trong giới đặt chị là cây bào đó. Cây bào. Hãy nói là bào đến tai chị rồi thì chị bào hết. Phim nè, kịch nè, bất cứ cái gì, tham gia những cái game show gì, cảm thấy vui, chị cảm thấy thoải mái là hợp với mình là chị cứ cộng tác. Chị làm rõ ràng là ít nhất là trong gia đình của chị không chỉ có hai đâu mà có tới mấy ả tố Nga, và bây giờ mỗi người đều có những cái thành công của mình. Nhắc đến cả một cái gia đình mà toàn những cái nữ nghệ sĩ mà tài danh, và đặc biệt nhất là lúc ai cũng có một nụ cười rạng rỡ. Xin cảm ơn chị Ngân Quỳnh rất nhiều đã đến đây và chia sẻ cùng với Minh Đức những câu chuyện rất là thú vị về cái con đường nghệ thuật tới mấy chục năm qua của chị, mà có thể những khán giả của chị, những yêu mến chị hôm nay mới được biết. Xin chúc chị và gia đình của chị cứ lúc nào cũng bền vững, và quan trọng nhất là cứ tràn ngập tiếng cười như thế. Cảm ơn em. Quý vị cũng đừng quên là theo dõi các chương trình của Sài Gòn by Night vào lúc 20 giờ thứ 6 hàng tuần trên kênh MCV Media và cổng thông tin Mnet Plus. Đến đây thì Minh Đức và chị Ngân Quỳnh xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Thời gian thấm thoát thôi đưa tuổi thơ ấu còn đâu nữa. Mỗi người một phương, xa xôi càng thêm nhớ thương, thương nhớ hồn đường.